Trước khi mà bạn bước vào lĩnh vực kinh doanh nào đó, một dịch vụ nào đó, phải nâng cao kiến thức của mình lên. Nhân đây em xin muốn nói lời cảm ơn đến Boss Duyên, và em xin cảm ơn chị rất là nhiều, và nhờ có chị và toàn bộ những cái đồng đội của em thì em mới có được như ngày hôm nay. Thì nhân cái buổi ngày hôm nay thì em muốn gửi lời cảm ơn tới Boss Duyên. Ai cũng có ước mơ, và thật sự là em muốn chia sẻ đó là người mà kiến tạo ước mơ cho cuộc đời em chính là Duyên. Cảm ơn em.